Từ vựng trò chơi. Gaming vocabulary. Trò chơi. Games. Hành động. Action. Bắn súng. Shooting. Điện tử. Arcade. Nhập vai. Role-playing RPG. Đua xe. Racing. Giải đố. Puzzle. Chiến thuật. Strategy. Phiêu lưu. Adventure. Mô phỏng. Simulation. Sòng bạc. Casino. Trí tuệ. Trivia. Trò chơi dân gian. Folk games. Trò chơi cờ bàn. Board games. Trò chơi điện tử. Video games. Trò chơi máy tính. Computer games. Trò chơi điện thoại. Mobile games. Trò chơi ngoại tuyến. Offline games. Trò chơi trực tuyến. Online games. Jail. AFK, away from keyboard. Lỗi. Glitch or bug. Giật. Lag. Hỏng. Crash. Chơi hay. GG, good game. Cày. Grind. Bang hội. Clan or guild. Thẻ bài. Card. Kỹ năng. Skill. Gà. Noob. Hack. Hack. Chiến thắng. Victory. Thất bại. Fail. Hòa. Tie.